Alo, xin chào Việt Nam trong trái tim tôi. Gửi lời chào đến quê hương, đến Đảng Cộng sản Việt Nam, với đất nước Việt Nam tôi yêu. Dù ở phương trời xa, nhưng sẵn sàng hoàn thành nhiệm vụ tốt, đập tan những âm mưu cái lũ bao que xỏ lá, cái lũ khốn kích áo ôm. Cái đám bao que xỏ lá chống cộng bên Mỹ rất là buồn cười nha. Thật là buồn cười nha. Nó nói là tôi rút đầu, tôi không dám chạy, tôi không dám đi ra. Bà mẹ chúng mày, cái lũ bao que xỏ lá chống cộng, cố mà đi tìm ông nội mày đi. Để mẹ chúng mày quay mỏ về Việt Nam, chúng mày bới lông tìm vết, chúng mày vạch lá tìm sâu, chúng mày nói xấu, chúng mày xuyên tạc. Ông nội mày qua bên Mỹ, ông nội mày vạch, vạch mặt chúng mày, vạch mặt cái lũ đạo đức giả, cái lũ chống cộng, cái lũ ba que xỏ lá, lừa bịp, như cái nồi cháo heo. Để mẹ chúng mày cay cú với ông mày lắm hả? Làm được con kẹt như tao, hả? Cái quân, cái phường ăn cướp, cái lũ chống cộng, cái lũ ba que xỏ lá chống cộng ngu xuẩn. Ông mày, mẹ chúng mày điên lên hết rồi, chúng mày khùng lên hết rồi chứ gì? Yếu mẹ mày, cái lũ chống cộng bao que xỏ lá khùng điên. Mẹ qua bên Mỹ toàn là đi lừa đảo, lừa bịp, ăn cướp, ăn giật, đủ kiểu đủ cách. Có ngày thì võ mỏ về Việt Nam, cộng sản ác, cộng sản hèn. Nếu mẹ đi ra hàng Mỹ nó bắt cái đùng cái, đéo dám trả lời, đéo dám nói luôn. Thế, nó bọt tay vô mặt, cái cú xuống dạ thưa, cái đồ khốn cái tao ôm. Bà mẹ tụi mày, tụi mày làm được con kẹt với tao hả? Tao đang ngồi bên Mỹ nè, cái lũ chó, cái lũ mất dạy, cái lũ vô học, cái lũ khốn cái tao ôm, cái lũ chống cộng bao que xỏ lá, đi giũa neo, giũa thấy bà nội cha chúng mày luôn, giũa chết mẹ luôn, giũa đè Hán Mỹ đen ra còn phải quét nó. Nhiều thằng Mỹ vô tiệm nail đưa cu quét cạo cho nó, mà sống lúc nào cũng quay về Việt Nam. Trời ơi, cộng sản ác đi dân, cộng sản ác, cộng sản thế này thế nọ, cộng sản thế kia. Dân tôi khổ lắm. Đéo mẹ chúng mày qua bên Mỹ, chúng mày đi cày như con chó, chúng mày đi làm Mỹ đến cốc đầu còn thua con chó. Cái lũ phản động, cái lũ chống cộng ngu dẫn, cái lũ ba que xỏ lá chống cộng điên khùng. Mẹ chúng mày mối hận 30 năm trước bây giờ tao bắt đầu sẽ trả cho tụi mày. Cái lũ nó điên, cái lũ khùng. Điệt mẹ mày, mày chống mà đồng bào kiều bào ở bên Mỹ kéo nhau ầm ầm về Việt Nam, kéo nhau lũ lượt về Việt Nam. Ta tắm áo ta, dù trong dù đục áo nhà vẫn hơn. Thì mẹ đi sửa cái răng, đi sửa cái vú, cũng chạy về Việt Nam. Bệnh thì cũng chạy về Việt Nam. Bảo hiểm bên Mỹ mắc quá, trả không nổi, không có bảo hiểm. Nó gửi cho cái bill trả cho tới chết luôn. Chú vô bệnh viện mà không có bảo hiểm thì nó quất cho một cái bill ambulance thôi, $1,000 là minimum. Đúng là cái lũ khô gách áo ôm ô hợp. Chúng mày làm được gì tao? Thằng Mỹ mà nó còn chưa dám đụng cộng lông chân của tao, nó chỉ cái lũ chống cộng tụi mày hả? Cái lũ bao que xỏ lá, cái lũ ô hợp. Bà mẹ tụi mày, nó cho tụi mày điên lên hết hả? Điên lên hết, điên cho chết mẹ tụi mày hết. Ôi trời, vui quá là vui. Cái lũ bao que xỏ lá mất dạy, vừa ô hợp, vừa ngu xuẩn, vừa đần độn. Bị dạch mặt rồi tức, nhảy lên, nhảy dựng lên. Oh man, unbelievable. Ông nội mày cộng sản ngồi bên Mỹ nè, mày làm được cái gì tao? Mày làm được cái gì? Mẹ, ông Trump ông đang chuẩn bị trục xuất 12.000 cái lũ mà gọi là phạm tội
tội tù nhân ở bên Mỹ đó. Chuẩn bị đi con. Thôi đủ rồi, cho tụi mày chết mẹ tụi mày hết. Cái lũ trời sẽ hại tụi mày mà. Tao nói cho tụi bay biết, trời sẽ hại tụi bay. Ông trời ông có mắt lắm. Ông rất là thương cái dân tộc Việt Nam chúng ta. Cái người dân trong nước đang phấn đấu vươn lên, còn cái lũ ba que xỏ lá chống cộng chúng mày hả? Cày cày con chó, cày như con trâu con bò, cuốc cuốc về mua được cục thịt bò ngồi đó núp. Đi ra chợ mua được con tôm càng về nhà mừng chết mẹ, đeo lên mạng phê. Uống được chai rượu của Mỹ cái mèn đất ơi, nó ngồi nó mừng giống như mà là má đi chợ mới về vậy. Đúng là cái lũ dòi bò. Cái đám dòi bò, dòi bò rất là dòi bò. Mà về Việt Nam thì rất là xấu hổ. Việt kiều Mỹ bây giờ hết thời rồi. Mấy cái đám Việt kiều Mỹ mà chống cộng mà bao que xỏ lá hết thời rồi. Chửi cộng sản nhưng mà cũng lò mò giờ xuống đại sứ quán Việt Nam xin cho tôi cái visa để tôi về Việt Nam. Đéo mẹ